Xin chào các bạn, chào mừng các bạn lại đến với kênh Nagi Kiếm Hiệp và Huyền Sử. Trong thế giới võ lâm đầy sóng gió của Kim Dung, không chỉ có kiếm pháp hay quyền pháp mới đáng gờm, mà trảo pháp cũng là một tuyệt kỹ khiến giang hồ phải kính sợ. Trảo pháp là những chiêu thức dùng tay, móng và ngón để tấn công kẻ địch một cách cực kỳ nhanh nhẹn, mạnh mẽ và hiểm ác. Đặc điểm nổi bật của trảo pháp là sự kết hợp giữa tốc độ, sự chính xác và nội lực hùng hậu, đủ để xé toang mọi phòng thủ, khiến đối thủ không kịp tránh né. Hôm nay, Nagi tôi sẽ đưa các bạn vào hành trình khám phá top 9 loại trảo pháp mạnh nhất trong giang hồ Kim Dung. Những chiêu thức này đều là tuyệt kỹ lừng danh, từng làm nên tên tuổi của không ít cao thủ võ lâm. Mỗi một chiêu thức không chỉ có tốc độ nhanh như chớp, mà còn mang trong mình sức mạnh có thể khiến kẻ địch phải run rẩy. Chỉ cần một lần sơ suất, đối phương sẽ không còn đường lui và hồn lìa khỏi xác trong tích tắc. Ngưng huyết thần trảo, ai cũng sợ, nhưng cứ bình tĩnh. Ngưng huyết thần trảo, nghe tên thôi đã thấy rùng rợn rồi. Đây là tuyệt chiêu độc môn của tổng đà chủ Thiên Địa Hội, Trần Cận Nam, trong truyện Thư Kiếm Ân Cửu Lục của Kim Dung. Độc địa và chết chóc, ai mà xui xẻo chúng phải chiêu này thì coi như gặp đại họa, trong 3 ngày, huyết dịch khắp thân thể sẽ từ từ ngưng tụ lại như cháo đặc, và đáng buồn là, chẳng có vị danh y nào cứu nổi. Nhưng đừng vội hoảng, vẫn còn đường sống, nếu biết cách. May mắn thay, chỉ có một người duy nhất biết được bí mật hóa giải, và không ai khác chính là Trần Cận Nam. Khi bị trúng chiêu, khoảng 2 giờ sau, kình lực của ngưng huyết thần trảo sẽ phát tác mạnh mẽ. Đúng lúc này, điều cấm kỵ nhất chính là tự mình vận công giải trừ. Làm vậy không khác gì thêm dầu vào lửa, chỉ có tự chuốc lấy cái chết nhanh hơn. Cách duy nhất để cứu mạng, không phải thuốc tiên hay kỳ chân dị bảo gì cả, mà đơn giản là đào huyệt. Đúng rồi, tự đào một cái hố dưới đất, rồi chôn mình xuống đó. Nhưng đừng lo, không phải chôn sống đâu, chỉ cần chôn vừa đủ, chỉ để lại cái miệng và cái mũi hở ra để thở thôi. Mỗi ngày phải ngâm mình trong đất khoảng 4 giờ, và làm đều đặn trong 7 ngày liên tục. Sau đó, chắc chắn bạn sẽ sống sót và không cần lo về ngưng huyết thần trảo nữa. Thế đấy, tưởng chừng như tuyệt chiêu thần công này sẽ không có lối thoát, nhưng thực ra chỉ cần biết cách là vẫn có thể vượt qua. Vậy mới nói, trong võ lâm không chỉ có quyền cước hay đao kiếm lợi hại mà đôi khi còn cần một cái xẻng thật sắc, đại lực ưng trảo công. Bắc Kinh Tam Anh đụng độ Hồng Hoa Hội. Nào, ai từng nghe qua đại lực ưng trảo công chắc hẳn đều biết đến cái tên lẫy lừng của Bạch Chấn. Người ta thường gọi ông ta với biệt danh đầy uy phong, Kim Trảo Thiết Câu. Chẳng phải ngẫu nhiên mà Bạch Chấn được chọn làm một trong những cận vệ thân tín của Hoàng đế Càn Long. Trong tiểu thuyết Thư Kiếm Ân Cửu Lục, ông ta vốn là cao thủ của phái Tung Dương, đã luyện đại lực ưng trảo công đến mức xuất quỷ nhập thần từ 30 năm trước. Võ công đã đạt đến trình độ tuyệt đỉnh, nhưng chẳng hiểu sao Bạch Chấn lại biến mất khỏi giang hồ, khiến nhiều người tò mò không rõ tung tích. Thế nhưng, đằng sau sự ẩn giật ấy là một câu chuyện không mấy lãng mạn. Bạch Chấn thực ra không phải cao nhân không màng danh lợi đâu. Trái lại, ông ta lại vô cùng ham danh, mê lợi. Chính vì thế mà ông đã quyết định gác lại những trận tỉ thí giang hồ để gia nhập triều đình, trở thành một trong những cận vệ thân tín nhất của Càn Long. Mỗi lần Càn Long rời cung đi dạo chơi, người đầu tiên theo chân không ai khác chính là Bạch Chấn. Dưới võ công kinh người của đại lực ưng trảo công, ông trở thành lá chắn sống bảo vệ hoàng đế. Dẫu đã vắng bóng giang hồ một thời gian, nhưng Bạch Chấn vẫn không thể thoát khỏi những lần đối đầu với các anh hùng Hồng Hoa Hội, đặc biệt là Trần Gia Lạc. Có lần, ông còn được Trần Gia Lạc cứu mạng, chuyện này khiến người ta không khỏi cảm thán trước cái duyên nợ kỳ lạ giữa cận vệ của Càn Long và thủ lĩnh Hồng Hoa Hội. Tuy vậy, Bạch Chấn vẫn nhiều lần so tài với Trần Gia Lạc và các anh hùng, trở thành một trong những đối thủ khó nhằn nhất mà Hồng Hoa Hội phải đối phó. Hổ trảo thủ, móng cọp tung hoành, một cú là tới công chuyện. Trong thế giới kiếm hiệp Kim Dung, hổ trảo thủ là một môn công phu phổ biến, xuất hiện ở không ít môn phái lớn nhỏ, từ Thiếu Lâm, Võ Đăng đến Hoa Sơn đều có môn công pháp này. Hổ trảo thủ hình thành từ cách quặp các ngón tay theo dáng móng cọp. Đừng tưởng đơn giản mà xem thường nhé, chiêu này tấn công rất thẳng và ngắn. Nhưng sức sát thương thì không phải dạng vừa đâu, nó nhắm thẳng vào những điểm yếu chí mạng như mặt, cổ, háng, cánh tay, cổ tay, nói ngắn gọn là cứ đụng phải chỗ nào là đau thấu trời. Khi tung chiêu, ức bàn tay sẽ áp mạnh để giúp các ngón tay bấu chắc vào đối phương, rồi thì hoặc bẻ quạt, hoặc lôi mạnh thẳng xuống, đủ khiến đối thủ rơi tự do trong chớp mắt. Trong số các môn hổ trảo thủ, phải kể đến Võ Đăng hổ trảo thủ, một chiêu cầm nã thủ lợi hại bậc nhất của phái Võ Đăng. Nhưng câu chuyện không dừng lại ở đây. Du Liên Châu, đệ tử thứ hai của Trương Tam Phong, sau khi luyện hổ trảo thủ xong, phát hiện ra một vấn đề không nhỏ. Mỗi lần nắm được địch thủ rồi, nếu đối phương võ công cao cường, họ có thể vận nội lực để thoát khỏi trảo. Mà lúc đó, tình huống chắc chắn sẽ chuyển sang màn đấu nội lực gay cấn, làm khó cho cả hai bên. Chính vì vậy,
Du Liên Châu đã bèn suy nghĩ, thêm thắt biến hóa cho chiêu thức này, và thế là, từ hổ trảo thủ, anh chàng sáng tạo ra một phiên bản nâng cấp, đó chính là hổ trảo tuyệt hộ thủ. Hổ trảo tuyệt hộ thủ, đệ nhất sát chiêu, tuyệt tử tuyệt tôn. Trong tác phẩm ỷ Thiên Đồ Long Ký, khi nhắc tới tuyệt kỹ của Võ Đang, thì không thể không kể đến môn công phu đầy uy lực và nguy hiểm hổ trảo tuyệt hộ thủ, do Du Liên Châu sáng tạo nên. Ông là đệ tử thứ hai của Trương Tam Phong và một trong Võ Đang thất hiệp. Đây là chiêu thức mà Du Liên Châu đã khổ công phát triển từ hổ trảo thủ của Võ Đang. Nhưng đừng nghĩ là nó chỉ là bản sao, 12 chiêu hổ trảo tuyệt hộ thủ này lợi hại hơn rất nhiều, chiêu nào cũng nhắm thẳng vào ngang lưng đối thủ. Kẻ nào xui xẻo trúng phải thì coi như tạm biệt dòng tộc vì tổn thương dương khí nặng đến mức tuyệt tử. Thế nhưng, tuyệt kỹ lợi hại này không phải ai cũng dám dùng bừa bãi đâu. Khi Du Liên Châu biểu diễn trước Trương Tam Phong, vị chân nhân đã phải gật gù công nhận rằng đây quả là một môn tuyệt học có một không hai. Tuy nhiên, Trương Tam Phong cũng không quên nhắc nhở các đệ tử rằng nguy hiểm vô cùng. Chính vì vậy, ông đã cấm sử dụng hổ trảo tuyệt hộ thủ, trừ khi gặp tình huống một mất một còn thì mới được tung ra. Lời bình của Trương Tam Phong về tuyệt chiêu này thật sắc sảo, Liên Châu đã khổ tâm suy nghĩ. Sáng tạo ra 12 chiêu này, quả là một môn tuyệt học vô cùng đáng giá. Nếu chỉ vì một lời của ta mà bảo bỏ đi thì thật là phí. Nhưng nhớ cho kỹ, mọi người có thể học từ Liên Châu, nhưng chỉ khi đối mặt với sống chết mới được sử dụng, không được dùng bừa bãi đâu. Ta đặt thêm 2 chữ tuyệt hổ vào sau hổ trảo để ai cũng nhớ rằng môn võ công này chính là sát thủ, khiến người ta đoạn tử tuyệt tôn, thậm chí hủy diệt cả gia môn. Nghe đến đây, ai nấy đều rùng mình, vì rõ ràng hổ trảo tuyệt hộ thủ không chỉ là một chiêu thức bình thường, mà còn mang trong mình cái gọi là vũ khí tuyệt diệt. Long trảo thủ, vuốt rồng tung hoành, Thiếu Lâm trở mình. Nào các huynh muội, hãy tưởng tượng một con rồng khổng lồ đang bay lượn trên trời, vuốt của nó xé gió với sức mạnh kinh hồn. Đấy, từ cảm hứng của rồng bắt mồi mà người xưa đã sáng tạo ra long trảo thủ, tuyệt kỹ mạnh mẽ của phái Thiếu Lâm. Môn võ này được luyện từ sức mạnh của ngón tay. Đúng vậy, bạn không nghe nhầm đâu. 8 chiêu cơ bản của long trảo thủ gói gọn trong mấy từ đơn giản nhưng đầy uy lực: buông, bắt, cấu, giật, chộp, giữ, đẩy, vuốt. Nghe mà muốn giật mình, phải không? Kim Dung không ngần ngại mô tả sự đáng gờm của long trảo thủ trong ỷ Thiên Đồ Long Ký. Đặc biệt là trong trận đối đầu nghẹt thở giữa Trương Vô Kỵ và Không Tính đại sư của phái Thiếu Lâm trong trận chiến đỉnh Quang Minh. Long trảo thủ ở đây không chỉ là một môn võ công thông thường, mà như biến vị đại sư thành một con rồng xám tung hoành giữa chiến trường. Môn này có tới 36 thức, mỗi chiêu thức đều hoàn hảo không chút sơ hở, khiến ai chúng phải cũng chỉ có hồn lìa khỏi xác. Trong trận chiến, Không Tính đại sư liên tiếp tung trảo thứ 3, thứ 4, rồi thứ 5, nhanh như gió cuốn. Trương Vô Kỵ, dù có nội công uyên thâm, cũng phải giật mình né tránh, nhưng vẫn bị một trảo của Không Tính chộp trúng tay áo. Một cú thôi mà đã để lại trên tay áo của Trương Vô Kỵ 5 vết cào rớm máu. Phải thừa nhận, long trảo thủ không chỉ nhanh mà còn cực kỳ hiểm độc. Thiếu Lâm mất cả trăm năm mới có người luyện thành môn tuyệt kỹ này, đủ để khiến ai cũng phải run sợ. Điều đáng nói là, dù sở hữu Càn Khôn Đại Na Di, võ công trấn phái của Minh giáo, Trương Vô Kỵ vẫn không thể nào đối kháng trực tiếp với long trảo thủ. Cách duy nhất để chống lại chính là dùng long trảo thủ của chính đối thủ để phản kích. Và thế là, bằng cách học lỏm chiêu thức này, Trương Vô Kỵ đã khiến Không Tính thua đến mức tâm phục khẩu phục. Các cao thủ của Minh giáo như Dương Tiêu, Lãnh Khiêm hay Ân Thiên Chính đứng xem cũng phải gật gù, thừa nhận rằng long trảo thủ của Không Tính quả thật lợi hại, muốn tiếp được một chiêu thôi cũng đã là khó khăn lắm rồi. U Minh Quỷ Trảo, móng vuốt từ địa ngục, cấm kỵ nhưng hấp dẫn. Trong thế giới võ học, có những môn võ công người ta phải nghe tên mà rùng mình, và U Minh Quỷ Trảo chắc chắn là một trong số đó. Đây là tuyệt học xuất xứ từ Đồng Lão Tâm Kinh, nhưng lại bị Thiên Sơn phái thẳng tay cấm luyện bởi chiêu thức quá ư là âm độc, lăng lệ, bá đạo. Đặc biệt, U Minh Quỷ Trảo không chỉ đánh mạnh, mà còn có thể hút lấy công lực của đối phương để sử dụng cho bản thân, đúng kiểu một công đôi việc nhưng vô cùng hiểm ác. Câu chuyện trở nên thú vị hơn khi Lý Thu Thủy, vì muốn phân thắng bại với Vu Hành Vân, đã vụng trộm tu luyện U Minh Quỷ Trảo. Nói thật, Lý Thu Thủy cũng thuộc hàng cao thủ, nhưng dẫu có luyện tới đâu thì U Minh Quỷ Trảo vẫn không thể sánh ngang với tuyệt học trấn phái Bắc Minh Thần Công. Đặc biệt, sau khi bị Tiêu Giao Tử đánh trọng thương và đối đầu với Hư Trúc, Lý Thu Thủy còn bị hút ngược nội lực, mất đi một nửa công lực, làm cho tuyệt học này trở thành gậy ông đập lưng ông. Trong bộ phim Tân Thiên Long Bát Bộ Chi Thiên Sơn Đồng Lão, U Minh Quỷ Trảo được mô tả rất rõ nét. Đây là môn võ công thuộc phần âm của Đồng Lão Tâm Kinh, vô cùng hiểm ác và tàn độc. Vì vậy, Thiên Sơn phái mới liệt nó vào hàng cấm kỵ, không ai được phép động tới. Nhưng như người ta thường nói, càng cấm, càng tò mò.
Thế nên Lý Thu Thủy quyết định thử sức với môn tuyệt học này, chỉ để tranh cao thấp với Vu Hành Vân. Kết quả thì sao? Chưa phân được thắng bại thì đã gặp hư trúc, người không chỉ ngăn cản mà còn hút ngược lại nội lực của cô, làm cho Lý Thu Thủy mất đi gần một nửa công lực. Đúng là muốn tranh giành thiên hạ, nhưng lại chẳng giữ được nội lực. Ưng Chảo Cầm Nã Thủ, độc đấu quần hùng. Nhắc đến Minh Giáo, ai mà không biết Ân Thiên Chính, ngoại hiệu Bạch Mi Ưng Vương, một nhân vật lừng danh với bộ râu trắng dài phất phơ trong gió và đôi mắt sắc như chim ưng. Dù tuổi đã cao, ông vẫn là lão tướng duy nhất của Minh Giáo, là cha của Ân Tố Tố và ông ngoại của Trương Vô Kỵ. Được xếp thứ hai trong tứ đại pháp vương, võ công của ông có thể không sánh được với những cao thủ như Dương Tiêu hay Phạm Giao, nhưng so với nhiều người khác, Bạch Mi Ưng Vương vẫn đứng vững với chiêu thức Ưng Chảo Cầm Nã Thủ đầy sắc bén và hiểm ác. Võ công của ông, Ưng Chảo Cầm Nã Thủ, là một môn trảo pháp lợi hại, được xem như một chiêu thức có thể khiến đối thủ tâm phục khẩu phục chỉ với vài đòn chính xác và đầy uy lực. Sự tàn nhẫn trong chiêu thức này có thể khiến người khác phải toát mồ hôi hột, những cú chộp tay nhanh như chớp, mạnh như sấm, chỉ cần một cái vung tay là đối phương phải bỏ lại mạng sống hoặc ít nhất vài chiếc xương. Chính nhờ Ưng Chảo Cầm Nã Thủ, Ân Thiên Chính đã làm cho danh tiếng của mình vang dội khắp giang hồ, dù tuổi tác chẳng còn trẻ trung gì. Có một chi tiết rất thú vị về Bạch Mi Ưng Vương. Ông vốn đã ra ngoài tự lập môn hộ, sáng lập Thiên Ưng Giáo. Tuy nhiên, khi biết Minh Giáo gặp nạn, ông chẳng ngại quay trở lại, sẵn sàng cống hiến sức mình để giúp đỡ. Bạch Mi Ưng Vương không chỉ là một võ công cao thủ mà còn là người có tấm lòng kiên trung với giáo phái của mình. Trên Quang Minh Đỉnh, với Ưng Chảo Cầm Nã Thủ, ông đã không ít lần khiến quần hùng phải cúi đầu trước sức mạnh và sự kiên cường của mình. Dù có bị thách đấu bao nhiêu lần, ông vẫn tỏ ra điềm tĩnh, ứng biến tài tình, không hổ danh là một nhân vật kinh tài tuyệt diễm, đáng mặt đại diện cho Minh Giáo. Cửu Âm Bạch Cốt Trảo, móng vuốt nhưng nguy hiểm. Nhắc tới võ lâm, chắc hẳn ai cũng từng nghe đến cái tên Cửu Âm Bạch Cốt Trảo, một trong những môn võ công âm độc cực kỳ lợi hại xuất hiện trong Anh Hùng Xạ Điêu. Nguồn gốc của môn võ này là từ Cửu Âm Thần Trảo, được ghi chép trong quyển hạ của Cửu Âm Chân Kinh. Nhưng do luyện sai cách mà nó biến thành một chiêu thức tàn nhẫn đến mức nổi danh với cái tên ghê rợn, Cửu Âm Bạch Cốt Trảo. Nào, chúng ta cùng nhau tìm hiểu chiêu thức đáng sợ này nhé. Yếu quyết tu luyện của môn võ này nghe qua cũng đã đủ làm người ta giận mình. Ngũ chỉ phát kình, vô kiên bất phá, tồi địch thủ não, như xuyên hổ thổ. Dịch ra cho dễ hiểu, 5 ngón phát kình, không gì cứng không phá được, chụp vào đầu óc như xuyên vào đậu hũ. À, nghe tới đây ai mà nghĩ, chụp đầu đối thủ như đậu hũ thì dễ dàng lắm, nhưng thực tế thì phải là tấn công vào chỗ yếu hại của kẻ địch cơ. Tuy nhiên, Mai Siêu Phong lại hiểu lầm nghiêm trọng, cô tưởng phải chộp thật vào đầu người ta, nên đã chụp đầu người sống luyện công thật. Và kết quả là gì? Võ công đáng lẽ thiên về đạo gia, tu dưỡng trường sinh, xua quỷ trừ tà lại bị biến thành môn công phu. Âm độc vô cùng khủng khiếp. Nhắc tới Hắc Phong Song Sát, Mai Siêu Phong và Trần Huyền Phong, ai ai cũng dùng mình vì họ đã luyện chiêu này theo cách cứng cáp nhất. Thay vì dùng đá, họ lại lấy sọ người sống để luyện. Cũng chính vì lý do đó mà môn võ này mới có cái tên đáng sợ, Cửu Âm Bạch Cốt Trảo, nghe thôi đã khiến ai cũng phải né tránh. Trong giới sử dụng chiêu này, người nổi danh nhất không phải là Mai Siêu Phong, mà lại là một truyền nhân của Thần Điêu Đại Hiệp, chính là Hoàng Sam Nữ Tử. Cô nàng đã luyện Cửu Âm Thần Trảo theo đúng đường lối chính tông của đạo gia và dễ dàng đánh bại Chu Chỉ Nhược, người cũng đã từng luyện qua chiêu thức này. Dù nói là lợi hại, nhưng cũng phải biết đúng cách luyện tập mới không mang họa vào thân. Nguồn gốc của Cửu Âm Bạch Cốt Trảo bắt đầu từ một kẻ thù của Hoàng Thường, nhưng sau này, Hoàng Thường đã nghiên cứu và phá giải nó, rồi sửa đổi theo yếu chỉ của đạo gia, đặt tên mới là Tội Kiên Thần Trảo. Vậy mới nói, võ công không đáng sợ, chỉ có người luyện sai mới đáng sợ. Cầm Long Công, khi binh khí cũng phải bay về tay. Trong thế giới kiếm hiệp của Kim Dung, nhắc đến Cầm Long Công là không khỏi khiến giang hồ nhao nhao lên vì tò mò. Môn võ công này được sử dụng bởi Tiêu Phong, đã vượt qua mọi giới hạn của Long Trảo thủ từ Thiếu Lâm về độ bá đạo. Học lỏm từ võ học của Thiếu Lâm và Cái Bang, Kiều Phong đã biến Cầm Long Công thành một tuyệt kỹ thần kỳ đến mức người ta cứ tưởng đó chỉ là tin đồn vô căn cứ. Trong tiểu thuyết Thiên Long Bát Bộ, có một cảnh đáng nhớ khi Kiều Phong giao đấu với hai nhân vật thú vị, Bao Bất Đồng và Phong Ba Ác. Tại đây, Kiều Phong sử dụng Long Trảo thủ, một trong những chiêu thức lợi hại của Thiếu Lâm. Nhưng điều đáng nói là tốc độ ra đòn của Kiều Phong nhanh đến mức khiến Vương Ngữ Yên dù nhận ra chiêu thức, cũng chẳng kịp nhắc nhở Bao Bất Đồng tránh né. Vương Ngữ Yên lúc đó mới thốt ra rằng, sang châu tam thức trong Long Trảo thủ hay tuyệt, Bao Tam Ca cẩn thận cùi trỏ tay trái sẽ đánh vào ngực, trường phải đánh vào mạng sườn, tay trái chộp vào khí hộp, đó là chiêu bái nhiên hữu vũ trong Long Trảo thủ. Nhưng khổ nỗi,
Bao Bất Đồng chỉ kịp nghe cho vui tai, vì lúc cô nàng vừa nhắc xong thì đã trúng đòn rồi. Chẳng trách mà Bao Bất Đồng còn trách khéo. Cô nương nhắc không chậm cũng không nhanh, nhưng vừa nhắc xong thì ta bị hạ đo ván, không chịu thua. Phong Ba Ác bèn xông lên xin tái đấu, tỏ vẻ không phục. Kiều Phong chỉ cười mỉm, không nói lời nào, giơ tay chộp nhẹ vào không khí. Ngay lập tức, một luồng kình lực vô hình bắn thẳng vào thanh đao dưới đất. Thanh đao liền bay vèo vào tay Tiêu Phong, rồi anh ta nhẹ nhàng dùng ngón tay đảo lực, khiến cán đao quay ngược lại bay về phía Phong Ba Ác. Lúc này, Phong Ba Ác kinh ngạc thốt lên, đây chẳng lẽ là Cầm Long Công? Trên đời thật sự có người biết môn võ công thần kỳ này sao? Kiều Phong vẫn điềm nhiên trả lời một cách khiêm tốn, ta chỉ tình cờ học lỏm được thôi. Chuyện giang hồ vốn đồn thổi rằng Cầm Long Công là môn võ thần bí có khả năng chộp được binh khí từ xa, có khi lên đến 10 thước. Nếu luyện đến đỉnh cao, có thể chộp luôn cả người. Vì độ huyền bí và khó tin của nó, ai nấy đều nghĩ đây chỉ là lời đồn. Nhưng qua màn biểu diễn của Tiêu Phong, ai cũng phải ngả mũ công nhận rằng Cầm Long Công không chỉ là lời đồn đại nữa, mà là thực tế phũ phàng cho những ai dám đối đầu với nó. Trên đây là ý kiến cá nhân về các loại trảo pháp trong thế giới kiếm hiệp của nhà văn Kim Dung. Các bạn cảm thấy thế nào? Theo các bạn, có còn trảo pháp nào chưa được nhắc đến hay không? Các bạn vui lòng ghi dưới phần comment để chúng ta cùng nhau bàn luận về câu chuyện này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.